em có bao giờ nhớ kỷ niệm xưa? Hai đứa chung một đường về đón đưa. Nhà anh đầu xóm lao, nhà em một mái tranh xiêu. Quanh năm đang dài mưa rồi. Anh nhớ một lần chúng mình giận nhau. Em bắn anh đêm đủ hồng biểu để em cài tóc cô dâu cùng anh làm đám cưới mong mình thương gặp hoài phố. Nhưng nay cô đã hết hết hẳn rồi, kỷ niệm chỉ là áng mây. Và xin giới thiệu, chúng tôi đang giữ thu hoạch sơ đi lần gỗ xe hết 1.000 thuộc một e-book trên Rest Audio Kèm Bạc với một cặp loa chúng tôi 7/5. Ngoài ra công thầy tôi gọi thì nó đang các bạn đây thôi đã hết hết thân rồi. Cũng chỉ là áng mây mà thôi. Bao năm xa cách bây giờ gặp nhau, hai đứa nghe nhau, nghe lòng đứng nở còn đau. Xưa nếu em tìm tỏ